Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn cách làm slime. Đơn giản thôi. Nhưng các bạn cần có đó là keo dán trong hoặc là keo sữa. Đây là keo dán trong mới nha các bạn, mới tinh. Đây là keo sữa. Thì mình sẽ dùng keo sữa vì mình đã dùng keo trong này là nhiều lần rồi. Nguyên liệu tiếp theo các bạn cần có là đồ đựng và đồ khuấy. Đây là một cái đồ đựng và một cái hộp. Mình để đây để bảo quản slime luôn vì mình không biết giữ slime cho lắm. Tiếp theo chúng ta cần có nước nha các bạn. Nước này thì mình để trong một cái lọ thuốc nhỏ mát thôi để cân được lượng nước ấy. Mình chỉ cho ít nước vào slime thôi. Tiếp theo đó là màu. Các bạn không cần thiết phải dùng màu đâu. Mình sẽ không dùng màu vì mình đã làm màu rồi. Mình sẽ làm slime trong. Thì nếu mà mình thì mình đã làm cái slime màu đen này và mình cũng không thích nó lắm vì nó rất là cứng. Và nguyên liệu cuối cùng rất là quan trọng đó chính là các bạn đã thấy, đó chính là dung dịch rơ miệng. Dung dịch rơ miệng nên các bạn phải cần. Rồi bây giờ chúng ta hãy bắt đầu làm thôi. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đổ keo sữa vào đây. Bạn này sẽ đổ một lượng ít thôi vì mình không làm nhiều, mình đã làm cả đống rồi. Làm video hướng dẫn cho các bạn thôi. Bạn đợi một chút nó đang đổ. Bây giờ mình sẽ đổ ra. Thì ở đây mình đã đổ ra được một keo như thế này. Sau đó thì mình sẽ cho 2 giọt nước vào. 1 đến 2 giọt nước lọc ấy. Nước lã cũng chẳng sao. 1 giọt, 2 giọt. Rồi, 2 giọt rồi nhá. Mà thôi mình sẽ cho một tí màu nữa các bạn. Mình sẽ cho màu đen. Bây giờ mình sẽ mở cái này ra vì nó rất là chắc vì nó màu mới. Mình sẽ dùng cái tăm này để ấy nhé, làm màu đen nhạt. Được rồi. Đây là màu nước, mới tinh luôn. Bây giờ mình sẽ khuấy đều lên bằng cái tăm này luôn. Là màu ngựa vằn màu ngựa vằn đấy, nhưng mà chúng ta sẽ khuấy đều lên thành màu đen nha. Mình sẽ khuấy đều lên. Sau khi khuấy xong nó hơi ồn một tí nha các bạn, tại cái tiếng tivi nó ồn. Mình đã tắt rồi. Đây thì sau khi khuấy chúng ta sẽ được một cái màu xi măng các bạn. Mình cho ít màu đen rồi. Sau đó thì chúng ta cho thêm nước vì cái này nó quá đặc. Cho thêm nước nha. Rồi chúng ta cho thêm một chút xíu nước. Mình cho thêm 1, 2, mấy giọt nữa thôi. 3 giọt nữa. Mình vừa cho thêm 3 giọt. Bây giờ mình sẽ tiếp tục khuấy lên. Hướng dẫn cho các bạn cách làm. Sau khi mà nó đã được lắng loãng như thế này rồi thì bước quan trọng bạn sẽ cho cái dung dịch rơ miệng vào. Hãy cho vào nha. Đầu tiên chúng ta cho từ từ một. Mình đã cho nhiều quá. Chắc từng này là đủ rồi. Rồi mình đã sắp làm xong slime này rồi. Cho thêm nước nha. Thì chúng ta phải cho nhiều nước cái slime này. Đó không phải thuốc nhỏ mắt nha. Rồi đây là sao nhìn ra được một cục như thế này. Lấy ra.
Sau khi này thì chúng ta sẽ được một thành phẩm như thế này đây. Đó chính là slime màu đen của mình. Mình đã làm dung dịch rơm nhọn đây. 5.000 còn bao nhiêu? Bây giờ thì mình sẽ làm thêm một màu nữa nữa. Thì các bạn thích màu gì? Bây giờ mình sẽ làm một màu trong. Nhưng mà nó bị tính vào cái này rồi, làm sao mà làm được đấy các bạn. Cái slime này nó bị tính rồi. Kẹo đây nha. Để mình đi rửa ở đây xem thử nó có được không nha. Nên thì video sau thì mình sẽ làm tiếp màu khác. Thì đây thì mình đang hướng dẫn cho các bạn tất cả cách làm slime. Thì đây là công thức làm slime giòn nha các bạn. Bẻ ra thì nó sẽ như thế này, slime giòn nhá. Slime dẻo thì video sau mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm bằng bột giặt Omo nha. Thì nó hơi phí hồ một tí nhưng mà không sao, nó rất là dẻo. Video về hướng dẫn làm slime của mình đến đây là hết rồi. Xin chào và tạm biệt tất cả các bạn.